tôm mua đốt trong nhà, tỏa ra ánh sáng thơm phức nhẹ nhàng. Nước dầu trong veo nghe mùi khải theo mập như con heo. Dầu tôi thứ thiệt không hề xảo quyệt, thật thà ban buồn mua hết tặng thùng luôn. Anh kia nghe hỏi buôn bán cái gì, miệng rào la ó phân rõ tôi tường. Bán dầu xin nhai nào phải thải lai, mua giúp đi ông hai à. Bán dầu khổ nhọc thế gian lừa lọc, màu cứu giá lập công vinh hiển vô song.